chính trong tuần. Khẳng định ưu tiên ổn định giá, Chủ tịch Fed úp mở khả năng tăng mạnh lãi suất ngay trong tháng 5. Thị trường chứng khoán Mỹ giảm mạnh trong tháng 4, chỉ số S&P 500 giảm tổng cộng 7,8%, Nasdaq giảm 12,2% và Dow Jones giảm 4,2%. Bộ trưởng Tài chính rà soát doanh nghiệp phát hành trái phiếu có tình hình tài chính kém, tùy theo tính chất và mức độ vi phạm sẽ bị xử phạt. CPI tháng 4 tăng 0,18% so với tháng trước và tăng 2,09% so với tháng 12 năm 2021. CPI 4 tháng đầu năm tăng 2,1% so với cùng kỳ năm trước. 4 tháng đầu năm, Việt Nam xuất siêu hơn 2,5 tỷ USD, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt 242,19 tỷ USD, tăng 16% so với cùng kỳ năm trước. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm tới trên 68 điểm và thậm chí có thời điểm là giảm tới 80 điểm trong ngày thứ hai đầu tuần. Còn trong các ngày còn lại thì xu hướng chung của VN Index là giảm đầu phiên nhưng lại hồi phục vào giữa và cuối phiên và trong xu hướng tăng điểm trở lại. Tổng kết tuần thì VN Index vẫn giảm hơn 12 điểm, tương đương với mức giảm là 0,9%. Điểm nhấn tuần qua thì đến từ thanh khoản của thị trường. Cụ thể là thanh khoản đã giảm rất là sâu. Giá trị giao dịch khớp lệnh trên sàn HOSE chỉ còn khoảng 12.500 tỷ một ngày, thấp nhất trong vòng gần một năm qua. Và trong cả năm 2021 thì cũng chỉ có dưới 10 ngày là có giá trị giao dịch thấp đến cái mức này thôi. Ngoài ra thì các cổ phiếu đầu cơ, trong đó đặc biệt là nhóm FLC và Ross đã có được sự phục hồi rất là ấn tượng trong tuần qua. Và hầu hết các cổ phiếu này đều đóng cửa tuần ở mức tăng cao hơn so với tuần trước đó. Điều này cho thấy là tuần qua là một tuần vẫn tương đối là thuận lợi và khả quan với các nhà đầu tư, mặc dù thị trường chứng khoán giảm điểm. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là trong tuần này khối ngoại có còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Trong tuần này thì khối ngoại đã mua dòng với tổng giá trị là 1.616 tỷ. Thế như vậy thì đây đã là tuần thứ 3 liên tiếp mà khối ngoại mua dòng. Việc khối ngoại mua dòng thì đang tạo ra lực đỡ rất là tích cực cho thị trường trong bối cảnh mà lực cầu của toàn thị trường đang khá là yếu. Các mã được mua nhiều là Vinamilk, Masan, DGC, Nam Long và Gas. Trong khi đó các mã bị bán nhiều là Vinhome, Novaland và VND. Lãi suất và tỷ giá thì đều giảm trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất liên ngân hàng giảm tới 62 điểm cơ bản về mức là 1,43% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm 4 điểm cơ bản về mức là 2,17% một năm. Tỷ giá cũng giảm 15 đồng với mức là 22.780 đồng và 23.090 đồng cho chiều mua và bán. Vâng, thưa anh Hoàng, trong tuần qua có thể nói là mặc dù đã có một vài phiên hồi phục tăng điểm nhưng tổng kết tuần thì vẫn là một tuần giảm điểm. Vậy thì không biết là sau 2 tuần giảm rất sâu như vậy thì định giá PE của thị trường đã vào vùng rẻ chưa ạ? Phòng phân tích của chúng tôi có thống kê lại chỉ số định giá PE của VN Index trong vòng 5 năm qua và từ đó có thể đưa ra một số các cái kết luận như sau. Thứ nhất là ngoại trừ cái giai đoạn từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2020 khi mà thế giới lần đầu tiên chịu tác động của dịch Covid-19 và thị trường chứng khoán giảm quá mạnh thì mức PE hiện tại đang là thấp nhất trong vòng 5 năm qua. Thứ hai là PE đang giao dịch quanh ngưỡng trừ một lần độ lệch chuẩn. Tức là PE hiện tại thì đang thấp hơn mức trung bình của 5 năm qua là một lần độ lệch chuẩn. Ngoài ra thì PE trên sàn HOSE thậm chí còn có thể giảm hơn nữa sau khi mà cập nhật báo cáo tài chính quý 1. Hiện tại thì đã có khoảng 765 trên tổng số là 1.702 doanh nghiệp trên 3 sàn là HOSE, HNX và Upcom công bố báo cáo tài chính quý 1 rồi. Và lợi nhuận của các doanh nghiệp hiện tại đã tăng trưởng rất là ấn tượng ở mức là 63%. Đấy. Do đó thì sau khi cập nhật báo cáo tài chính quý 1 thì PE của VN Index sẽ giảm về ngưỡng khoảng tầm 14,5 lần. Do đó thì có thể nói là mức định giá PE của VN Index hiện tại đã rất là rẻ rồi. Vâng, nói vậy có nghĩa là anh Hoàng cho rằng là thị trường đã tạo đáy rồi đúng không ạ? Nói thật là để trả lời câu hỏi này thì nó cũng hơi khó. Lý do là bởi vì thị trường chứng khoán Việt Nam biến động rất là mạnh. Mọi người có thể nhìn thấy trong vòng 2 năm qua, khi mà thị trường chứng khoán Việt Nam vào giai đoạn uptrend thì chúng ta thường lọt vào top 10 thị trường có mức tăng điểm lớn nhất thế giới. Và ngược lại khi mà thị trường giảm điểm thì cũng lại lọt vào top 10 thị trường giảm mạnh nhất thế giới. Lý do theo chúng tôi đánh giá là bởi vì cái tỷ lệ của nhà đầu tư cá nhân ở thị trường Việt Nam nó rất là lớn. Trong vòng 2 năm qua thì cái tỷ lệ này nó đã tăng từ khoảng 70%
lên mức là 86%. Đặc điểm của nhà đầu tư cá nhân đó là cái tính bầy đàn nó rất là cao và cái yếu tố tâm lý nó ảnh hưởng lớn hơn đến quyết định mua bán cổ phiếu so với cả các nhà đầu tư tổ chức. Hay nói một cách khác là các nhà tổ chức thì họ quan tâm nhiều đến yếu tố cơ bản của doanh nghiệp hơn các nhà đầu tư cá nhân rất là nhiều. Tuy nhiên thì ít nhất tới thời điểm này thì đã có nhiều lý do để chúng ta có thể tin tưởng rằng cái mốc 1.260 điểm, tức là mốc thấp nhất của ngày thứ hai tuần trước, đã xác lập là đáy của thị trường chứng khoán Việt Nam trong cái đợt giảm lần này rồi. Có 3 lý do như sau. Lý do thứ nhất là cái lực cầu bắt đáy tại vùng 1.260 điểm nó đã rất là cao rồi. Thứ hai là lực bán thanh khoản hiện tại thì đã rất là thấp, cho thấy là lực bán ở thời điểm hiện tại cũng đã giảm rất là mạnh rồi. Và thứ ba là nếu như mà VN Index có giảm đến vùng đó nữa thì chỉ số định giá PE của thị trường nó chỉ rơi vào khoảng 13,9 lần thôi, tức là đã quá là rẻ rồi. Vâng, vậy không biết là anh Hoàng nhận định về thị trường chứng khoán trong tuần này sẽ như thế nào và nhà đầu tư cần phải làm gì ạ? Theo chúng tôi thì thị trường đã xác lập đáy ở vùng 1.260 điểm rồi. Và thông thường thì VN Index vẫn có cái xu hướng là giảm điều chỉnh để kiểm định lại cái vùng đáy này một lần nữa. Tuy nhiên thì điều này không có nghĩa là VN Index sẽ giảm về đúng cái đáy của ngày xưa, tức là mốc 1.260 điểm. Khả năng cao là VN Index sẽ chỉ giảm nhẹ khoảng tầm 40 đến 50 điểm thôi, tức là sâu nhất thì về ngưỡng khoảng 1.300 điểm để có thể xác lập là đáy sau thì cao hơn đáy trước. Do đó thì theo chúng tôi thì nhà đầu tư có thể canh các cái nhịp giảm điều chỉnh của thị trường để bắt đầu mua vào cổ phiếu trong tuần này. Các cổ phiếu được ưu tiên trong ngắn hạn, tức là khoảng tầm T10 đổ lại thì là các cái cổ phiếu mà đã giảm quá là sâu trong cái nhịp điều chỉnh này. Đã có rất nhiều cổ phiếu đã giảm rất là sâu tới khoảng 40 đến 50% chỉ trong vòng 2 tuần qua, và chúng tôi cho rằng nhà đầu tư có thể dễ dàng tìm được các cái cổ phiếu như vậy thôi. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.